Thông cáo thiên hạ, Trần Vô Hối, Bạch Y Long Vương, ta đã quy ẩn. Long Vương đại nhân, không được. Ý ta đã quyết. Từ hôm nay trở đi, trên thế gian này không còn Long Vương nữa. Tô Nganh Hạ, trưởng nữ Tô gia kinh đô. Tiểu thư, Trần Vô Hối đó chỉ là một phế vật bị trục xuất khỏi gia tộc. Chu Vân Thu, trợ lý của Tô Nganh Hạ, chúng ta lặn lội ngàn dặm đến đây tìm hắn làm gì? Đây là hôn sự mẹ tôi sắp đặt cho tôi. Dù sao đi nữa, tôi cũng phải gặp mặt một lần chứ, xem rốt cuộc hắn là người như thế nào. Người sửa xe. Hai vị muốn sửa xe sao? Quả nhiên là ngươi. Ngươi quen ta. Trần Vô Hối, thiếu gia bị bỏ rơi của Trần gia ở kinh đô, hiện là một thợ sửa xe, lương tháng 2.800 tệ, ta nói đúng không? Các ngươi có chuyện gì? Để tôi giới thiệu, tiểu thư của chúng tôi, Tô Nganh Hạ, hiện là tổng giám đốc tập đoàn Nganh Hạ. Lần này chúng tôi đến Vân Châu chính là muốn cho con cóc ghẻ nhà ngươi nhận rõ bản thân. Vân Thu, cô nói chuyện cho đàng hoàng. Tôi nói sai sao tiểu thư? Hai người vốn dĩ đã khác nhau một trời một vực, có bệnh. Ngươi mắng ai đấy Trần Vô Hối, ngươi có ý gì? Chúng tôi lặn lội ngàn dặm. Trần tiên sinh. Trần tiên sinh, trong thẻ này có 10 triệu. Ân cứu mạng, không lời nào có thể tạ ơn. Chỉ là tiện tay thôi, hôm nay là sinh nhật vị hôn thê của tôi. Tôi đi trước một bước đây. Hắn còn có một vị hôn thê. Vân Thu, ngươi điều tra kỹ cho ta tình hình của Trần tiên sinh. Hổ gia, Tiền Vân ca, trợ lý của Đường Thất Hổ. Ngài đã quỳ 5 ngày rồi, xuống ăn chút gì đi. Đường Thất Hổ, đại sứ Vân Châu. Sau 3 ngày nữa, tôi sẽ tấn thăng Thiên Vương. Tuy Long Vương đã quy ẩn, nhưng tôi cũng phải quỳ đủ 7 ngày để bày tỏ sự kính trọng vô hạn đối với Long Vương. Rồng ở giữa nhân gian, chấn động tứ hải, bảo vệ long mạch, là công thần duy nhất của đại hạ. Ngươi cái đồ phế vật, lại mượn danh Tiểu Thiển để khoe mẽ ở đây. Vân Thiển không phải đã bảo ngươi đừng đến nữa sao? Sao ngươi lại coi lời Vân Thiển như gió thoảng qua tai vậy? Mượn danh tiếng của cô ta. Nực cười. Là Đường Thất Hổ đích thân mời ta đến đây. Thôi bỏ đi. Hôm nay ngươi cứ đi theo ta. Ta sẽ dạy cho ngươi 3 bài học. Ta muốn ngươi hiểu rõ khoảng cách giữa người với người còn lớn hơn cả giữa người với chó. Vân Thiển, người trong bức họa này chính là Bạch Y Long Vương bảo vệ Thái Bình cho Cửu Châu. Mau đến bái kiến. Chu bá mẫu, bức họa Long Vương này ấy, chỉ có người có công lao lớn và quyền quý mới được bái kiến. Tạm thời ngài vẫn chưa thể bái kiến được. Bức họa Long Vương chỉ có quý nhân mới được bái kiến. Ngươi ngay cả tư cách bái kiến cũng không có. Đây chính là bài học đầu tiên ta dạy cho ngươi. Cái bóng lưng này sao nhìn quen thế nhỉ? Người được mọi người kính ngưỡng, đương nhiên là quen rồi. Lại đây nào Vân Thiển, ta dẫn ngươi đi làm quen với những người quyền quý thật sự của Vân Châu. Hoàng Vân, ông chủ bất động sản Vân Châu, quản lý ngành kiến trúc của Vân Châu. Mỗi căn nhà ở Vân Châu đều có sự tham gia của Hoàng thị. Vương thiếu quá khen rồi. Sau ngày hôm nay, Vương gia các ngươi sẽ là đứng đầu trong tam đại gia tộc của Vân Châu chúng ta. Hoàng tổng, sau này Vân Châu nên có tứ đại gia tộc chứ nhỉ? Vương thiếu, vị này chắc là Sở Vân Thiển tiểu thư nhỉ? Đúng vậy, vị này chính là người hôm nay sẽ ra miệng cho Đường Thiên Vương. Sở Vân Thiển, Sở tiểu thư. Vân Thiển, vị này là Tôn gia chủ, quản lý ngành lương thực và rau củ của Vân Châu. Tôn Chính Long, ông trùm lương thực Vân Châu. Vị này là Trương gia chủ, Trương Trấn Nghiệp, ông trùm trang phục Vân Châu, quản lý ngành may mặc của Vân Châu. Ở Vân Châu này thì Trương tổng quản y phục, Tôn tổng quản ăn uống, Hoàng tổng quản nơi ở. Còn tôi đây, gia tộc bất tài,
Sau ngày hôm nay, quản lý, ăn, mặc, ở, đi lại, mỗi một người dân ở Vân Châu đều không thể thiếu 4 đại gia tộc chúng ta. Hóa ra việc ăn, mặc, ở, đi lại của chúng ta đều do 4 đại gia tộc quản lý. Các vị mới là cha mẹ nuôi sống chúng tôi. Bác gái, sau ngày hôm nay, Vân Thiển chính là tân quý của Vân Châu này. Chúng ta là cùng loại người. Đối với những người bình thường đó mà nói, 4 đại gia tộc chúng ta đương nhiên là ở trên cao, là cha mẹ nuôi sống. Người nói đúng không Trần Vô Hối? Ăn, mặc, ở, đi lại, ai cho các người quyền đó? Đương nhiên là Đường Thiên Vương. Hay cho một Đường Thiên Vương quyền sống của người dân, cứ thế phân phối cho các người. Vị này là... Vị này sao? Là vị hôn phu của tiểu thư Vân Thiển. Không, là chồng chưa cưới cũ, một thợ sửa xe nhỏ bé. Nhưng hắn ta lại coi thường những nhân vật lớn như 4 đại gia tộc chúng ta đây. Trần Vô Hối, anh đừng nói lung tung nữa. Mấy vị này đều là những người mà tôi từng ngưỡng mộ. Nếu không có lời của tôi, cô có gặp được họ không? Cái tên thợ sửa xe thối này, hắn ta có chút hoang tưởng. Hắn ta luôn nghĩ rằng Vân Thiển có được cơ hội ngày hôm nay là nhờ hắn ta ban cho. Không sao, hôm nay tôi sẽ chơi đùa với anh một trận ra trò. Chư vị, hôm nay tôi muốn giúp Vân Thiển đăng thiên ở Vân Châu. Để tên này hiểu thế nào là khác biệt của giai cấp. Vương thiếu, cậu định bỏ ngàn vàng để đổi lấy nụ cười của mỹ nhân sao? Trong Cửu Châu này, Long Vương là trời. Trong Vân Châu này, Hổ Gia là trời. Còn 4 đại gia tộc chúng tôi và Vân Thiển cô chính là ở trên vạn người. Trong Vân Châu này, Thiên Trác phía sau tôi đây chính là giai tầng của Vân Châu. Vân Thiển, cô có thể một bước bước lên Thiên Trác này. Sao có thể như vậy? Cao quá, cao. Cái trời này đương nhiên phải cao. Vương gia chúng tôi bỏ ra 100 triệu giúp Vân Thiển đăng thiên ở Vân Châu. Tiền đến. Bước đầu tiên để đăng thiên, dùng hàng trăm triệu làm bậc thang. Vương thiếu thật khí phách. Vậy tôi xin tặng một căn biệt thự chữ Thiên ở Vân Long Loan, làm bước thứ 2 để giúp tân quý đăng thiên. Biệt thự đến. Tôi nghe nói Sở tiểu thư đã mở một công ty giải trí. Vậy tôi xin tặng Sở tiểu thư 2 vị nghệ sĩ hàng đầu tuyến 1. Tặng cô làm thị nữ đăng thiên. Minh tinh đang nổi, Đường Mộ, Triệu Mạn. Hôm nay tân quý Vân Châu ra đời, mời Sở tiểu thư đăng thiên. Trần Vô Hối, bây giờ anh đã thấy khoảng cách giữa anh và tôi chưa? Ai có thể đăng thiên phải là người tài phú ngút trời, quyền thế ngút trời mới có thể đăng thiên. Ta có thể từ mặt đất tạo ra sấm sét kinh hoàng, khiến phàm nhân lên trời. Đây chính là điều ta hôm nay dạy cho ngươi bài học thứ 2. Tài lực ngút trời, quyền lực ngút trời, những thứ không thuộc về ngươi đều là rác rưởi, chỉ là lâu đài trên không mà thôi. Trần Vô Hối, đây là quà tứ đại gia tộc tặng đấy. Ngươi vậy mà nói chúng là rác rưởi. Bớt nói nhảm đi. Ta có thể đưa Vân Thiển đăng thiên ở Vân Châu. Ngươi có thể tặng cái gì chứ? Thứ hắn có thể tặng, ta đều có thể tặng. Trần Vô Hối, ngươi thật sự ở đây sao? Lão Trần, sao ngươi lại đến đây? Cửa hàng chúng ta nhân viên kỹ thuật không được, chiếc xe đạp này vẫn phải nhờ ngươi sửa. Đồ xúc sinh, đây là lễ vật ngươi tặng đấy sao? Bài học đã dạy xong cho ngươi rồi. Mau cút về sửa xe đạp của ngươi đi. Trần Vô Hối, rốt cuộc ngươi muốn làm gì? Là hắn đang sỉ nhục ta. Ngươi chỉ thấy hắn sỉ nhục ngươi thôi sao? Chẳng lẽ ngươi không thấy hắn đưa ta lên đỉnh Vân Châu,
Ngươi không thấy hắn mang đến cho ta khoảnh khắc huy hoàng của cuộc đời sao? Hắn sỉ nhục ngươi, không bằng 1/1000 sự sỉ nhục ngươi mang đến cho ta. Trần Vô Hối, chúc mừng ngươi. Ngươi đã lãng phí cơ hội cuối cùng ta dành cho ngươi rồi. Duyên phận giữa ngươi và ta đã hết. Hôm nay ta trước mặt chư vị Vân Châu tại đây tuyên bố Sở Vân Thiển ta và ngươi hủy hôn. Ngươi không hối hận, không những không hối hận mà còn rất may mắn. Ta như ý nguyện của ngươi. Hôn nhân giữa ngươi và ta vứt bỏ, từ nay cắt đứt hoàn toàn. Sự dịu dàng của ta không phải vô dụng, chỉ có người tử tế mới xứng đáng có được. Ngươi không phải người tử tế, nó là quý nhân sẽ được ra miệng cho Đường Thiên Vương đấy. Đồ phế vật như ngươi dám nói nó không phải người tử tế sao? Trần Vô Hối, đừng làm mất mặt ở đây nữa, mau đi đi. Muộn rồi, chui qua đây, bằng không ta khiến người sống không bằng mất mạng. Bỏ đi. Sở Vân Thiển, ngươi bây giờ là thiên chi kiêu nữ, là quý nhân rồi phải không? Dám phớt lờ ta, xúc phạm người được ra miệng cho Thiên Vương, tội đáng mất mạng. Càn rỡ, trước bức họa Bạch Y Long Vương, ngươi vậy mà dám vô pháp vô thiên. Long Vương còn chưa quấy nhiễu dân chúng, các ngươi lại muốn nắm giữ dân sinh. Ai mới là vô pháp vô thiên? Xúc phạm lễ ra miệng của Thiên Vương, bất kính với Long Vương. Ân huệ của tứ đại gia tộc có thể khiến người lập tức trở thành quyền quý. Hình phạt của tứ đại gia tộc cũng có thể khiến người vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Đây là bài học cuối cùng ta dạy cho ngươi. Ta xin ban Vân Châu lệnh, hãy để tên phế vật này cảm nhận một chút hình phạt của Vân Châu, hủy hoại cả đời hắn. Hoàng gia tán thành, Tôn gia tán thành, Trương gia tán thành, hủy cả đời ta. Các ngươi còn chưa đủ tư cách. Ta nắm giữ tất cả bất động sản ở Vân Châu. Từ hôm nay trở đi, ta phạt ngươi không có một viên ngói để ở. Ta nắm giữ tất cả canh phân phối quần áo ở Vân Châu. Từ hôm nay trở đi, ta phạt ngươi không có một mảnh vải che thân. Ta nắm giữ tất cả lương thực và rau củ ở Vân Châu. Từ hôm nay trở đi, ta phạt ngươi không có một hạt lương thực để ăn. Yên tâm, ta sẽ không cấm túc ngươi. Ta muốn cho ngươi tùy ý đi dạo. Ta muốn cho ngươi nhìn xem chúng ta là như thế nào, cao cao tại thượng, cao không thể với tới. Từ hôm nay trở đi, ta muốn cho ngươi sinh cơ đoạn tuyệt. Ta hỏi ngươi, như vậy đủ tư cách chưa? Chưa đủ. Vậy thêm ta vào thì sao? Thấy Truy Long bội kiếm như Đường Thiên Vương đích thân đến, bây giờ ngươi hài lòng chưa? Nếu hài lòng rồi thì mau cút đi cho ta. Dùng Truy Long bội kiếm chém hắn đi, để tế Long Vương. Ngươi và ta quen biết từ nhỏ, ta còn ban cho ngươi phú quý lớn lao như vậy. Bây giờ ngươi lại dám cầm kiếm chỉ vào ta. Còn có các ngươi nữa. Ai đã cho các ngươi dũng khí dám nhằm vào ta như vậy? Ta nói cho ngươi biết, ai đã cho chúng ta dũng khí? Là tứ đại gia tộc chúng ta sừng sững ở Vân Châu, cơ nghiệp 50 năm không đổ, là công lao thông thiên của Đường Thiên Vương. Kiến hôi không thể lật mình. Đây chính là quy củ Đường Thất Hổ phải không? Quy củ phải không? Đường Thất Hổ, ngươi cút ra đây cho ta. Long Vương thứ tội, thuộc hạ đến muộn. Trần Vô Hối là Long Vương, nói bậy gì đó. Bức họa bị hủy, mau cùng hổ ra quỳ lạy. Long Vương đã ẩn lui, vậy trên đời này sẽ không còn Long Vương nữa. Mau cất kỹ bức họa Long Vương đi. Hóa ra hổ ra bái là bức họa Long Vương. Ta còn tưởng tên phế vật này là Long Vương chứ. Hổ ra, bức họa Long Vương đã cất kỹ rồi. Vừa nãy Vương thân, gia chủ Vương gia Vân Châu, là ai đã phá bức họa Long Vương? Chính là tên phế vật này. Hắn phá rối đại điển, hủy bức họa, đắc tội tứ đại gia tộc, còn dám nói càn rằng Truy Long bội kiếm không dám chém hắn. Hổ ra minh xét, Vân Thiển và tên phế vật này đã hủy hôn. Chúng tôi không có bất kỳ quan hệ gì với hắn.
Tứ đại gia tộc có thể làm chứng. Đúng vậy. Tôi và Trần Vô Hối đã hủy hôn rồi. Hủy hôn? Sở tiểu thư, ngươi chắc chắn là đã hủy hôn rồi sao? Hổ gia nghiêm túc như vậy, dường như có chút không vui. Chuyện này là sao vậy? Đúng vậy. Hổ gia, Vân Thiển vừa rồi đã công khai hủy hôn với Trần Vô Hối, đã vạch rõ ranh giới. Ngài muốn xử phạt hắn thế nào? Chúng tôi không có bất kỳ ý kiến gì. Hôn ước không phải chuyện đùa, sao có thể nói hủy là hủy? Cô Sở, cô đã nghĩ kỹ chưa? Hổ gia, chuyện hủy hôn đã được tôi suy nghĩ kỹ lưỡng. Đàn ông nghèo không đáng sợ, đáng sợ là vô tri. Vương thiếu hôm nay ban cho tôi tạo hóa lên trời. Trần Vô Hối lại ghen ghét tôi. Hắn đã làm loạn đại điển của Hổ gia. Thật đáng sỉ nhục. Đời này tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho hắn. Nếu người đã hủy hôn, vậy thân phận người ra miệng cho ta cũng hủy bỏ đi. Hủy bỏ thân phận ra miệng của tôi. Hổ gia, tại sao vậy? Bởi vì ngươi có mắt không tròng, không gánh vác được trọng trách. Dựa vào đâu chứ Hổ gia? Vân Thiển là do nhân vật lớn giới thiệu cho ngài đấy. Đồ phế vật nhà ngươi, đều là ngươi hại Vân Thiển nhà chúng ta. Có khả năng nào tôi chính là nhân vật lớn trong lời ngươi nói không? Ngươi còn dám nói bậy trước mặt Hổ gia? Ngươi còn chưa thấy liên lụy nhà chúng ta đủ sao? Trần Vô Hối, ngươi và ta là thanh mai trúc mã. Cho dù bây giờ chúng ta đã không còn duyên phận, ngươi cũng không đến mức hủy hoại ta chứ. Ta chính là niệm tình xưa nghĩa cũ của ngươi, mới chiếu cố ngươi hôm nay. Không ngờ ngươi thả tin tên công tử bột này, cũng không tin thanh mai trúc mã. Là chính ngươi tự chuốc lấy, hủy hoại chính mình. Hổ gia, Trần Vô Hối hủy bức họa, làm loạn đại điển, đều là do lòng hư vinh của hắn gây ra, không liên quan đến tôi. Kính xin ngài minh xét. Hổ gia minh xét. Vân Thiển đã hủy hôn với hắn, thậm chí còn muốn dùng Truy Long kiếm đâm mất mạng tên phế vật này. Hổ gia, ngài không thể phế bỏ tư cách gia miệng của Vân Thiển, của nhà chúng tôi được. Vân Thiển, nhà họ Vương tôi bảo vệ cô, người bảo vệ cô ta. Ý ngươi là hôm nay cũng làm không ít chuyện tốt nhỉ? Hổ gia anh minh, hôm nay ta đã dạy cho tên phế vật này 3 điều. Thứ nhất, bức họa Long Vương hắn không được bái lại. Thứ hai, ân điển của tứ đại gia tộc hắn vĩnh viễn không được thấy. Thứ ba, ta dẫn tứ đại gia tộc ban Vân Châu lệnh, khiến hắn chịu sự trừng phạt của Vân Châu, khiến hắn cầu sống không được, cầu mất mạng không xong. Tốt. 3 chuyện tốt này làm rất tốt. Đường Thất Hổ, ngươi nói xem nên làm thế nào? Phế vật, ngươi sắp mất mạng đến nơi rồi, còn không biết điều, còn dám trước mặt Hổ gia nói lời mỉa mai. Hổ gia, thuộc hạ khẩn cầu ngài ra lệnh chu di cửu tộc hắn. Người sắp mất mạng đến nơi là ngươi, người đáng bị chu di cửu tộc cũng là ngươi. Hổ gia, ông đây là ông còn mặt mũi hỏi sao? Ông nuôi một đứa con trai tốt đấy, mạo phạm thiên uy, ông còn không quỳ xuống. Hổ gia, ông nói xem Thế Kiệt nhà tôi sao nó dám mạo phạm thiên uy chứ? Đúng vậy, vì thiên uy của Hổ gia, tôi đã dốc hết sức đàn áp Trần Vô Hối. Tứ đại gia tộc đều có thể làm chứng mà. Hổ gia, ông phải điều tra rõ ràng chứ. Sinh ra nghịch tử, coi thường chân long, Vương gia đáng suy tàn. Vương Thế Kiệt và những người khác mạo phạm thiên uy, thuộc hạ trăm lần xin lỗi cũng không chuộc hết tội, mong Trần tiên sinh ban tội. Cái gì? Hổ gia vậy mà lại quỳ xuống trước Trần Vô Hối, rốt cuộc là chuyện gì thế này? Chẳng lẽ Hổ gia quỳ trước mặt không phải là bức họa Long Vương, mà là Trần Vô Hối? Trần Vô Hối, anh vậy mà lại có mối giao tình như vậy với Hổ gia. Nhưng giờ đây tôi đã lên đến đỉnh cao, còn anh lại vì ghen tị với tôi mà hủy hoại tôi. Ngu xuẩn không thể tả. Nếu không có Trần tiên sinh, làm sao cô có thể trở thành người ra miệng của tôi? Nếu không có Trần tiên sinh, làm sao lại có nhiều quyền quý như vậy? Từng bốc nịnh nọt cô,
là do chính cô có mắt không tròng, hại bản thân, cũng hại cả chúng tôi. Trần Vô Hối, tôi có thể trở thành người ra miệng của Hổ gia, thật sự là vì anh sao? Không phải cô vẫn luôn nghĩ đều là Vương Thế Kiệt sắp xếp cho cô sao? Giờ cô còn hỏi cái gì ở đây nữa? Không phải hắn, không phải hắn, chính là anh. Hổ gia vừa nãy còn quỳ xuống trước anh. Anh và tôi là thanh mai trúc mã. Tại sao anh không nói sớm cho tôi biết thân phận của anh? Là tôi không nói cho cô sao? Tôi đã nói với cô từ lâu rồi. Tôi sẽ khiến cô trở thành người ra miệng của Đường Thất Hổ, cho cô sự sắp đặt tốt nhất trên đời. Là do chính cô tin nhầm người, là do chính anh không nói rõ ràng. Trong lòng anh căn bản không có tôi. Tôi còn chưa đủ chân thành sao? Cô còn nhớ chiếc bánh kem đó không? Chiếc nhẫn trên đó có thể khiến cô có được tất cả. Nhưng cô nói gì? Cô nói thứ vô dụng nhất ở đàn ông chính là sự dịu dàng vô tích sự. Không phải như vậy. Đều là vì anh. Là vì anh. Tôi đã nói rồi. Đường Thất Hổ trước mặt tôi chỉ là một kẻ nhỏ bé không đáng kể. Các người không những không tin, còn dùng Truy Long bội kiếm chỉ vào tôi, muốn cắt đứt đường sống của tôi. Tôi nói các người còn chưa đủ tư cách. Sở Vân Thiển, cô nói cô hủy hôn không hối hận, hơn nữa còn vô cùng may mắn. Bây giờ cô lại đang đau khổ vì điều gì? Rõ ràng tôi chỉ cách lên trời, chỉ còn một bước nữa thôi. Tại sao lại có kết cục như thế này? Vì cô là kẻ thiển cận, lại còn bạc tình bạc nghĩa. Vô Hối, con rể tốt của ta, trước đây đều là nói đùa với con thôi. Vân Thiển thu hồi lại lời nói hủy hôn. Chúng ta vẫn là người một nhà mà. Kẻ tiểu nhân hám lợi. Sở Vân Thiển có kết cục như ngày hôm nay, bà phải chịu trách nhiệm không thể chối cãi. Cô Sở, những danh lợi, địa vị, quyền thế mà cô muốn, Trần tiên sinh lật tay là có thể cho cô. Đáng tiếc là cô tự mình có mắt không tròng, bỏ lỡ cơ hội. Tôi nhất định là đang mơ. Tôi là Phượng Hoàng sắp bay lên trời, sắp bay lượn trên cửu thiên, nằm trên cả ngàn vạn người. Kết cục này không nên như thế này. Không phải như vậy. Kẻ nào vừa rồi muốn cắt đứt đường sống của ta đâu? Trần tiên sinh, trước đây có nhiều hiểu lầm. Hoàng mẫu ở đây xin tạ tội với ngài. Vừa nãy các người không phải nói muốn tôi không có một mảnh ngói để ở sao? Bây giờ tạ tội gì đây? Trước đây chúng tôi đều bị kẻ gian xúi giục. Kính xin Trần tiên sinh tha thứ. Xin Trần tiên sinh tha thứ. Hiểu lầm, xin rộng lòng tha thứ. Được thôi, vậy tôi sẽ khiến các người tán ra bại sản. Nửa đời sau phải đi ăn xin. Trần tiên sinh này, ngài cứ ra điều kiện đi. Hoàng gia chúng tôi nguyện dùng thành ý lớn nhất bồi thường cho ngài. Bất kể Trần tiên sinh cần vàng bạc châu báu, cổ phần tập đoàn, Trương gia chúng tôi xin dâng hết. Chỉ cần Tôn gia chúng tôi có, tôi bằng lòng dâng lên tất cả. Bồi thường cho tôi. Các người nghĩ tôi thèm sao? Chúng tôi nguyện đưa ra thành ý lớn nhất. Xin ngài cân nhắc kỹ lưỡng. Nếu không làm theo, ba nhà các người sẽ bị xóa tên khỏi Vân Châu. Xóa tên. Ba nhà chúng tôi là do Hổ gia đích thân chỉ định, nắm giữ dân sinh ăn mặc ở của Vân Châu. Ngươi chắc chắn muốn làm tuyệt tình như vậy sao? Chúng tôi là tâm phúc của Hổ gia. Ngươi muốn đẩy chúng tôi vào chỗ mất mạng, Hổ gia cũng sẽ không đồng ý đâu. Hổ gia tuy không biết vì sao ngài kính trọng hắn ta, nhưng chúng tôi và Đường gia ngài mới là cùng chung lợi ích mà. Cái gọi là trung thần không thể phụ bạc, lương tướng không thể bắt nạt. Giữa chúng tôi và Trần Vô Hối, ai nặng ai nhẹ? Mong Hổ gia suy nghĩ kỹ. Mong Hổ gia suy nghĩ kỹ. Mong Hổ gia suy nghĩ kỹ. Oai phong thật lớn. Đường Thiên Vương, quyền lực nào cho ngươi hạ thấp dân sinh của bách tính Vân Châu? Mang đao đến đây. Trần tiên sinh, tôi đã tin nhầm Hoàng gia. Xin giao ra ngành bất động sản. Thanh đao này xin để chuộc tội. Tôi đã tin nhầm Tôn gia. Xin giao ra ngành ẩm thực. Thanh đao này xin để chuộc tội. Tôi đã tin nhầm Trương gia. Xin giao ra ngành may mặc. Thanh đao này xin để chuộc tội. Hổ gia có hành động như vậy, xem ra Trần Vô Hối còn đáng sợ hơn chúng ta tưởng tượng. Mau quỳ xuống.
Trần tiên sinh, trước đây chúng tôi đều bị Vương Thế Kiệt xúi giục. Bây giờ chúng tôi thật sự biết sai rồi. Chúng tôi đều bị Vương Thế Kiệt và Sở Vân Thiển mê hoặc, mới dám mạo phạm ngài. Bọn họ mới là kẻ chủ mưu. Oan có đầu, nợ có chủ. Trần tiên sinh, ngài nên trừng phạt cha con Vương gia mới đúng. Không thể tuyệt đường sống của chúng tôi. Ta cho các ngươi tán ra bại sản làm ăn mày, đã là sự khoan dung lớn nhất đối với các ngươi rồi. Còn về phần các ngươi, lưu đày Mạc Bắc, khởi hành ngay trong ngày. Mạc Bắc, nơi hoang vu 5.000 dặm đó, còn đáng sợ hơn Ninh Cổ Tháp thời xưa. Tôi mà bị lưu đày đến đó, đời này coi như không về được nữa rồi. Lưu đày là quyền mà chỉ hầu tước mới có. Ngươi dựa vào đâu mà lưu đày chúng ta? Chẳng lẽ nói ngươi đã là hầu tước? Ngươi chỉ là một con ếch ngồi đáy giếng. Hầu tước trong mắt ta chẳng qua chỉ là con kiến lớn hơn một chút mà thôi. Ngươi cứ khoác lác đi. Hoàng tổng, thằng nhóc này chẳng qua chỉ dựa vào quyền thế của hổ gia. Nhưng cho dù là hổ gia, cũng không thể chỉ dựa vào một câu nói mà bắt các ngươi đi làm ăn mày, còn có bắt chúng ta đi lưu đày. Thiếu gia nói đúng. Hoàng gia chúng tôi hùng cứ Vân Châu đã 57 năm rồi. Mạng lưới kinh doanh trải khắp tỉnh Giang Bắc. Chúng tôi đã hạ thấp tư thế rồi. Trần Vô Hối, ngươi đừng ức hiếp người quá mức. Trương gia chúng ta kinh doanh ở Vân Châu 30 năm, gia sản trăm tỷ. Tiểu tử ngươi tuổi còn trẻ, lần nào cũng hung hăng dọa người. Cẩn thận bị phản vệ. Tôn gia ta ở kinh đô có mạng lưới quan hệ đấy. Tiểu tử ngươi tốt nhất nên cân nhắc kỹ. Ý ngươi là ngươi không phục. Ngươi muốn đẩy chúng tôi vào chỗ mất mạng. Chúng tôi có phục được không? Chuyện mà hổ gia còn không làm được. Ngươi chẳng qua chỉ là một thợ sửa xe quèn. Lớn tiếng nói lời diệt thiên, muốn đẩy tứ đại gia tộc chúng tôi vào chỗ mất mạng. Ngươi có tư cách gì? Ai nói không đủ tư cách? Anh ấy là vị hôn phu của trưởng nữ Tô gia. Thế gia có lịch sử 400 năm ở kinh đô, hội trưởng thương hội Hoa Hạ, tài sản bạt ngàn, quyền khuynh thiên hạ. Chẳng lẽ điều này còn chưa đủ tư cách? Cái gì? Tô gia kinh đô. Trần Vô Hối là vị hôn phu của trưởng nữ Tô gia. Hóa ra Vô Hối là vị hôn phu của trưởng nữ Tô gia kinh đô. Hèn gì lại có khí thế như vậy? Tô gia kinh đô có quan hệ mật thiết với Bạch Y Long Vương. Trần Vô Hối có mối quan hệ với Tô gia này. Hèn gì hổ gia lại kính trọng hắn. Anh ấy là vị hôn phu của Tô Nghênh Hạ tôi. Các người vậy mà dám mạo phạm anh ấy. Ta lấy tứ hải lệnh của Tô gia, ra lệnh cho Hoàng, Trương, Tôn, ba gia tộc tán ra bại sản, biến thành ăn mày. Tộc Vương thị lưu đày Mạc Bắc. Các ngươi có ý kiến gì không? Một thiên chi kiêu nữ, một thợ sửa xe. Điều này không thể nào. Sao có thể như vậy được? Tứ hải lệnh này do Long Vương đích thân ban tặng. Cầm tứ hải lệnh, nắm quyền sinh sát, hùng cứ đại hạ, uy chấn Cửu Châu. Lần này chúng ta thật sự đã đá phải tấm sắt rồi. Hôm nay không ai cứu được chúng ta cả. Tứ hải lệnh chuyên trừng trị gian tà. Lệnh này ra, kẻ nào dám không chấp hành, chu di tam tộc. Không ngờ Trần tiên sinh là vị hôn phu của Tô tiểu thư. Hoàng gia nguyện tán ra bại sản, trở thành ăn mày. Trần tiên sinh có phúc lớn. Chuyện hôm nay Trương gia nhận thua. Từ hôm nay trở đi, Vân Châu không còn Tôn gia nữa. Còn các ngươi thì sao? Tôi không muốn bị lưu đày. Ba ơi, Mạc Bắc hoang vu mấy nghìn cây số, chúng ta mà bị lưu đày thì sẽ mất mạng mất. Tô tiểu thư, chúng tôi là chi nhánh của Vương gia kinh đô. Thằng con trai tôi ấy không biết Trần tiên sinh là vị hôn phu của cô. Bây giờ Vương gia chúng tôi muốn dốc hết gia sản. Xin hãy nể mặt Vương gia ở kinh đô, cho chúng tôi một cơ hội nữa đi. Vương gia kinh đô, các ngươi sỉ nhục vị hôn phu của ta, bất kể là mặt mũi của ai, ở chỗ ta đều không có tác dụng. Đường Thất Hổ,
Sau này giám sát Vân Châu, chuyện của tứ đại gia tộc giao cho cậu. Tô tiểu thư, chúng ta có nên nói chuyện một chút không? Trà Trang bản khuyết, phòng riêng đã chuẩn bị xong rồi. Trần tiên sinh, mời. Trần tiên sinh mời ngồi. Trà Trang bản khuyết. Trần tiên sinh, mời dùng trà. Tô tiểu thư, cô nói cô là vị hôn thê của tôi. Không đùa đấy chứ. Tô Trần liên hôn, một đường kết ước, dùng chữ hỉ đỏ, kính cẩn ước hẹn trăm năm, viết lên thiệp đỏ. Hôn ước của anh và em do mẫu thân hai bên định đoạt. Hôn thư làm chứng, thật không gì bằng. Là thật, là do mẫu thân tôi định cho tôi. Vậy tại sao ông nội lại còn đưa Sở Vân Thiển cho tôi? Nói thật không giấu gì, lần này tôi đến Vân Châu chính là để gặp anh một lần. Trần tiên sinh, anh định khi nào đến kinh đô cầu hôn tôi? Cô nói là cầu hôn sao? Vội vàng quá, tôi còn chưa chuẩn bị xong, làm bộ làm tịch. Cô nói tôi sao? Vừa bị Sở Vân Thiển từ hôn, chẳng làm nên trò trống gì. Mà tiểu thư nhà chúng tôi là trưởng nữ Tô gia ở kinh đô, là tổng giám đốc của tập đoàn Nganh Hạ chúng tôi, tay nắm tứ hải lệnh. Tiểu thư nhà chúng tôi có thể gả cho anh. Anh lại nói anh chưa chuẩn bị xong. Cái trò giả vờ khó nắm bắt của anh thật đáng ghê tởm. Ý của cô là tôi biết Tô tiểu thư có hôn ước với tôi thì tôi phải mừng như điên, cảm ơn đội ơn, lập tức hứa hẹn cưới Tô tiểu thư làm vợ. Không giả bộ nữa, thế mới đúng chứ. Anh chỉ là một thợ sửa xe quèn, có thể cưới tiểu thư nhà chúng tôi. Từ nay về sau, kiến cỏ đắc chí. Kiến cỏ đắc chí? Cô nói tôi sao? Tôi nói anh đấy. Đủ rồi Vân Thu, cô ra ngoài trước đi. Tôi và Trần tiên sinh còn có chuyện cần nói. Tiểu thư, lão Thái Quân và họ đều không đồng ý mối hôn sự này. Nếu người cứ cố chấp, chọc giận lão Thái Quân và họ thì sẽ được không bù mất đấy. Tô tiểu thư, cô vội vàng như vậy hẹn tôi đến kinh đô cầu hôn, có phải có điều gì khó nói không? Thật không dám giấu gì. Gia tộc tôi đã tìm cho tôi một mối hôn sự, nhưng đối tượng xem mắt tôi không hài lòng lắm. Hóa ra là dùng tôi làm bia đỡ đạn. Đương nhiên không phải rồi. Mẹ tôi tuy đã qua đời từ lâu, nhưng từ nhỏ bà đã rất thương tôi. Hôn ước của hai chúng ta là do bà định ra. Tôi nhất định sẽ thực hiện lời hứa. Alo, Vương Hùng, có chuyện gì vậy? Nganh Hạ, nghe nói em đã gặp vị hôn phu của mình rồi. Anh đã đặt tiệc ở Phong Vân Lâu tại Vân Châu để chúc mừng hai người. Em nhất định phải dẫn hắn cùng đến. Tô tiểu thư, xảy ra chuyện gì vậy? Đúng là nhắc tới Tào Tháo đến. Người mà gia tộc tôi đã tìm cho tôi, đối tượng hôn ước, lại cũng đến Vân Châu rồi. Hơn nữa, còn muốn mời chúng ta ăn cơm ở Phong Vân Lâu. Thú vị. Anh định đi dự tiệc sao? Đi chứ. E rằng tiệc này không có ý tốt đâu. Dù sao sớm muộn gì cũng phải gặp. Người hôm nay muốn mời chúng ta ăn cơm là một trong tứ đại gia tộc ở kinh đô, thiếu gia nhà họ Vương, Vương Hùng. Nhà họ Vương Hùng cứ kinh đô, thế lực tài chính của gia tộc ấy ngút trời. Lại càng có người giữ chức vụ cao trong Bạch Y Long Kỵ. Hắn chính là người theo đuổi tiểu thư Trần Vô Hối. Hắn rất có thể sẽ xử lý anh. Đến lúc đó đừng sợ đến mức tè ra quần đấy nhé. Trần tiên sinh, Vân Thu là trợ lý của tôi, cũng là bạn thân từ nhỏ đến lớn của tôi. Tính cách hơi thẳng thắn, đừng chấp nhặt với cô ấy. Yên tâm đi, cô ta không xứng để tôi so đo với cô ta. Tôi biết anh thân thủ bất phàm, nhưng Vương Hùng quả thực ra thế hiển hách. Lát nữa anh qua đó, cố gắng đừng xảy ra tranh chấp với hắn. Tôi sẽ đích thân chứng minh với hắn mối quan hệ của chúng ta khiến hắn hết hy vọng. Tôi sẽ không tranh chấp với một con kiến. Mọi việc nghe theo sắp xếp của Tô tiểu thư. Chúng ta uống một ly đi. Tiệc diệt cẩu.
Hùng ca, đây chính là Trần Vô Hối. Vương Thế Kiệt, không phải cậu đã bị đày đi rồi sao? Sao còn ở đây? Nhìn thấy chưa? Bữa tiệc làm thịt cẩu hôm nay, sao tôi có thể vắng mặt được chứ? Làm thịt cẩu? Cậu lại đang bày trò gì vậy? Hoa hoẻ hoa sói thế. Con cẩu cần làm thịt hôm nay chính là cậu, Trần Vô Hối. Lưu Đày không lấy mạng được cậu. Cậu muốn tôi trực tiếp tiễn cậu đi, phải không? Trần Vô Hối, cậu quả thật rất oai phong đấy nhỉ? Cậu là Vương Hùng. Coi như cậu có mắt nhìn. Bữa tiệc làm thịt cẩu hôm nay chính là tôi chuẩn bị cho cậu đấy. Huyết vệ nhà họ Vương đâu? Ai dám động vào anh Trần? Tôi thấy cho dù là các người, gia chủ nhà họ Vương cũng không dám trái lệnh của Tứ Hải lệnh. Chú hai tôi, Vương Thiên Tỉnh, 5 ngày sau sẽ ở kinh đô thăng cấp Long Tôn. Tô Nganh Hạ, cô chắc chắn muốn dùng Tứ Hải lệnh bảo vệ tên thợ sửa xe què này sao? Vương Thiên Tỉnh sắp thăng cấp Long Tôn. Đúng vậy. Chuyện này đã truyền khắp kinh đô rồi. Nếu cô không tin, có thể gọi điện hỏi thử xem. Tiểu thư, tôi vừa nhận được tin Vương Thiên Tỉnh có được vị trí tôn quý này, nhà họ Vương sẽ lên như diều gặp gió. Chúng ta không nên xung đột với Vương Hùng. Nganh Hạ, tấm lòng của tôi đối với em chưa từng thay đổi. Em chọn đi theo nhà họ Vương của tôi lên một tầng cao mới, hay là tiếp tục dây dưa với tên thợ sửa xe quèn này mãi hèn kém như vậy đây? Em phải suy nghĩ kỹ đấy. Tô tiểu thư, tên phế vật này chỉ là mượn danh tiếng của cô, kẻ tiểu nhân cáo mượn oai hùng. Cháu trai lớn của tôi thân phận cao quý, lại si tình với cô. Các người mới xứng là trời sinh một cặp. Đến đây, phế gãy chân hắn cho tôi. Hôm nay tôi muốn đích thân làm thịt cẩu. Tứ Hải lệnh do Long Vương đích thân ban tặng. Hôm nay tôi xem ai dám động vào anh ấy. Tô tiểu thư, Trần Vô Hối này chỉ là thợ sửa xe bị con gái tôi đá thôi. Cô không cần vì cậu ta mà đắc tội với Hùng thiếu gia. Tô tiểu thư, Trần Vô Hối này ngoài việc cáo mượn oai hùng thì có thể nói là chẳng được tích sự gì. Tôi khuyên cô vẫn nên suy nghĩ kỹ nhé. Đồ hèn nhát, ta muốn lấy mạng ngươi, ai cũng không giữ được ngươi. Tứ Hải lại ở đây, tôi xem ai dám làm càn. Tô Nganh Hạ, hôm nay ta dám ở đây bày ra tiệc làm thịt cẩu. Cô nghĩ ta sẽ không nghĩ tới Tứ Hải lệnh trong tay cô sao? Tiểu Tình là nhị thúc của ngươi đúng không? To gan, ngươi lại dám gọi nhị thúc của ta bằng tiểu danh, lập tức lấy mạng tên này cho ta. Chấp pháp giả Tô ra đến. Tô Nganh Hạ ở đâu? Chấp pháp giả Tô ra sao lại đến Vân Châu? Vâng lệnh lão thái quân Tô ra thu hồi Tứ Hải lệnh, phong tỏa dưới tên Tô Nganh Hạ tất cả thẻ ngân hàng, tạm dừng chức vụ tổng giám đốc tập đoàn Nganh Hạ, đồng thời lệnh cho cô ta trong vòng 2 ngày phải quay về Tô ra ở kinh đô. Hai vị, đây là vì sao? Lão thái quân tại sao lại làm như vậy? Tô Nganh Hạ, Tô gia hùng cứ kinh đô 400 năm, con cháu trong gia tộc liên hôn cường giả với cường giả, đây chính là nền tảng giúp Tô gia thịnh vượng lâu dài không suy tàn. Ngươi là người được lão thái quân đích thân chỉ định làm người kế nhiệm tiếp theo của Tô gia, lại dám cố chấp làm theo ý mình, vướng víu không rõ ràng với một tên thợ sửa xe. Gia tộc rất thất vọng về ngươi. Vương Hùng, tất cả những chuyện này đều là do ngươi giở trò đúng không? Gia tộc ta sắp sinh ra Long Tôn. Lão thái quân Tô gia làm như vậy quả thực là một hành động sáng suốt. Từ nay về sau, Tô gia các ngươi không những phải ngước nhìn vương gia chúng ta, mà ngay cả ngươi Tô Nganh Hạ cũng sẽ trở thành thần tử dưới chân của ta. Trần Vô Hối, mất chỗ dựa rồi. Ta xem ngươi còn lấy gì để ra vẻ nữa. Còn không mau quỳ xuống. Trần Vô Hối, chỉ cần bây giờ ngươi chui qua dưới háng của ta, tiểu gia ta có thể để lại cho ngươi được toàn thây. Ngươi chắc chắn muốn ta chui sao? Đương nhiên, ta chính là chân long nhân gian. Loại người như ngươi chỉ xứng bỏ dưới háng của ta, là một con sâu đáng thương nhỏ bé. Vân Thiển, quyết định hủy hôn là quá đúng luôn.
Một người đàn ông dựa dẫm vào một người phụ nữ ở đây cáo mượn oai hùng, khiến mặt mũi tổ tông 18 đời của hắn đều mất sạch. Thân phận của Trần Vô Hối quá thấp kém. Cho dù là vị Tô tiểu thư này muốn hạ giá lấy chồng, nhưng rồng sao có thể ở chung với rắn? Cái nồi nào thì phải úp với cái vung đấy. Tất cả những điều này chẳng qua chỉ là một giấc mộng hoàng lương. Giấc mộng của Trần Vô Hối ngươi bây giờ cũng nên tỉnh lại rồi. Trần Vô Hối, làm cậu ấy thì phải biết tự lượng sức mình. Chui đi. Tôi muốn Tô Nganh Hạ phải nhìn cho rõ vị hôn phu này của cô ta trước mặt tôi thảm hại đến mức nào. Chui nhanh lên. Đau quá. Mày dám đá Hùng ca? Mày muốn mất mạng sao? Huyết vệ vương gia, xông lên cho tao. Bắt lấy hắn. Trần Vô Hối, sao lại lợi hại thế này? Xem ra Trần Vô Hối sửa xe nhiều năm như vậy, sức lực ngày càng lớn. Vương Hùng, tôi đến muộn rồi. Trần tiên sinh, sao ngài cũng ở đây? Đường Thất Hổ. Này Đường Thất Hổ, ta ra lệnh cho ngươi lập tức lấy mạng Trần Vô Hối. Cái gì? Lấy mạng Trần tiên sinh? Đúng vậy. Tôi lấy danh nghĩa Long Tôn, chú hai của tôi, ra lệnh cho ngươi lập tức lấy mạng tên phế vật này. Ngươi chỉ cần dám trái lệnh, chính là bất kính với chú hai của tôi. Vương gia các ngươi, sao lại sinh ra một kẻ có mắt không tròng như ngươi nhỉ? Đường Thất Hổ, ngươi có ý gì vậy? Ý của tôi là muốn ngươi bình tĩnh lại. Đến từ đâu thì về lại đó. Đừng gây chuyện ở Vân Châu nữa. Đường Thất Hổ, ngươi đừng tưởng ngươi là người của Long Vương thì có thể vô địch ở Vân Châu. Ta nói cho ngươi biết, Bạch Y Long Kỵ đệ nhất thiên vương Hàn Tinh Lan đang thị sát ở Vân Châu. Cô ấy sẽ thay tôi xử lý các ngươi. Vương Hùng, ngươi đừng tự rước họa vào thân. Ngươi lùi xuống đi, cứ để hắn gọi. Trần tiên sinh, tại hạ xin cáo từ. Chú hai của tôi đã chuẩn bị thành Long Tôn. Hàn Thiên Vương nhất định sẽ giúp tôi chém mất mạng ngươi. Hàn Thiên Vương, tôi là cháu trai của Vương Thiên Tỉnh. Vương Hùng, tôi đang ở Phong Vân Lâu tại Vân Châu, bị người ta đánh. Vương Hùng, tôi đang tuần tra trên Phong Hỏa Đài ở Vân Châu, ít nhất phải 1 tiếng nữa mới xong việc. Đến lúc đó, nếu tôi có thời gian, sẽ qua xem sao. Sao vậy? Hàn Tinh Lan không thèm để ý đến ngươi sao? Ai nói Hàn Thiên Vương không thèm để ý đến tôi? Hàn Thiên Vương hiện tại đang tuần tra ở tỉnh Lỵ Bắc tỉnh. Biết tôi xảy ra chuyện, lập tức sẽ đi chuyên cơ đến Vân Châu. 1 tiếng sau, có thể đến Phong Vân Lâu. Hàn Thiên Vương, đó không chỉ là của Bạch Y Long Kỵ đệ nhất thiên vương, mà còn là thủ tướng của Bắc tỉnh chúng tôi. Hùng ca tôi chỉ cần một cuộc điện thoại, cô ấy liền lập tức đi chuyên cơ từ tỉnh Lỵ đến đây. Cái thể diện này của Hùng ca tôi thật sự là lớn lắm nha. Chú hai của tôi đã sắp là Long Tôn rồi. Hàn Thiên Vương tôn trọng tôi cũng rất bình thường. Nghe nói vị Hàn Thiên Vương này có thủ đoạn hủy thiên diệt địa. Nếu cô ấy đến, Trần Vô Hối này, vậy thì xong đời rồi. Trần Vô Hối, Hàn Thiên Vương 1 tiếng nữa sẽ đến. Nếu ngươi thừa nhận bản thân mình là đàn ông thì ở nguyên đây chờ cho ta. 1 tiếng? Lâu thế sao? Ta không có nhiều thời gian lãng phí ở đây. Sao? Ngươi định kẹp đuôi bỏ chạy sao? Thế này đi, tôi gọi điện cho cô ấy, ngươi gọi điện cho Hàn Thiên Vương. Có vấn đề gì sao? Ngươi đúng là đang nói bừa. Hàn Thiên Vương là phượng hoàng của đại hạ, cô ấy thèm để ý đến ngươi sao? Hàn Tinh Lan, đến Phong Vân Lâu trong vòng 5 phút. Trần Vô Hối, ngươi hà tất phải làm vậy chứ? Chuyện mà ngay cả Hùng thiếu gia cũng không làm được. Ngươi bây giờ cầm điện thoại, giả vờ gọi cuộc điện thoại này thì có ý nghĩa gì chứ? Tôi giả vờ gọi điện thoại, giả vờ
Cứ tiếp tục giả vờ đi. Ngươi chỉ là một con kiến hôi hèn mọn ở đáy xã hội. Ngươi có thể có số điện thoại của Hàn Thiên Vương sao? Ngươi coi chúng ta là lũ ngốc hết sao hả? Mạo danh gọi điện cho Hàn Thiên Vương. Đây là tội diệt tộc đấy. Trần Vô Hối, vừa nãy ngươi không phải đã ra lệnh cho Hàn Thiên Vương phải đến Phong Vân Lâu trong vòng 5 phút sao? Hết giờ rồi. Người đâu? Con kiến hôi không biết tự lượng sức mình. Bây giờ bị vào mặt chó rồi chứ gì. Trần Vô Hối thật sự quá hư vinh rồi. Bây giờ thời gian đã đến rồi. Hàn Thiên Vương vẫn chưa đến. Cái mặt ngươi này chẳng phải vẫn rơi xuống đất sao? Đệ nhất Thiên Vương, Bạch Y Long Kỵ, Hàn Tinh Lan đến. Hàn Tinh Lan, đệ nhất Thiên Vương Bạch Y Long Kỵ, vãn bối Vương Hùng. Bái kiến Hàn Thiên Vương. Bái kiến Hàn Thiên Vương. Cùng thiếu gia, ngươi không phải nói Hàn Thiên Vương phải 1 tiếng sau mới đến sao? Sao bây giờ đã đến rồi? Hàn Thiên Vương chắc chắn là sợ Trần Vô Hối bỏ trốn, nên mới cố ý nói đang tuần tra ở tỉnh ngoài. Tô Vân Tuyết, phó quan của Hàn Tinh Lan. Hàn Thiên Vương, Vương Hùng chẳng qua chỉ là một tên công tử bột. Dù hắn có bị người khác đánh, thực ra cũng không cần ngài đích thân đến, để tôi xử lý là được rồi. Chuyện này Long Vương đại nhân đích thân gọi điện cho ta, không thể chậm trễ. Vương Hùng, ngươi vừa nói người đánh người đâu? Người đánh bị thương tôi chính là hắn. Hàn Tinh Lan bái kiến. Trần Vô Hối. Trần Vô Hối, ngươi mau quỳ xuống chịu tội đi. Trần tiên sinh, tứ hải lệnh của tôi hiện đã bị thu hồi. Bây giờ tôi cũng không bảo vệ được ngài nữa rồi. Hay là ngài đi cùng tôi đến bồi tội xin lỗi đi. Yên tâm đi, người mà Hàn Tinh Lan muốn xử lý là hắn. Cứ chờ xem đi. Hỗn xược, ngươi dám gọi thẳng tên húy của Hàn Thiên Vương sao? Hàn Thiên Vương, con chó này đáng bị lấy mạng. Vương Hùng, ngươi có biết hắn là ai không? Hắn chẳng phải chỉ là một thợ sửa xe sao? Dựa vào việc mình có hôn ước với Tô Nganh Hạ, lại dám nói lời ngông cuồng muốn lưu đày vương gia ở Vân Châu của ta. Còn xin Hàn Thiên Vương ra tay dạy dỗ tên tiểu tử này. Vương gia ta nhất định sẽ vô cùng cảm kích. Đồ có mắt không tròng, cái tát đầu tiên này ta là thay Trần tiên sinh đánh. Cái tát thứ hai này ta là thay Vương Thiên Tỉnh dạy dỗ ngươi. Cái tát thứ ba này ta là thay Vương gia Kinh Đô dạy dỗ ngươi. Vương Thiên Tỉnh sắp thăng cấp Long Tôn, đó là thiên ân của Long Vương. Vương gia ngươi nên cảm ơn đội đức, cung phụng Long Vương, sao lại sinh ra một đứa con cháu bất hiếu như ngươi? Hàn Thiên Vương, nhị thúc của ta và ngài là đồng lưu. Ta mời ngài đến đây là để chủ trì công đạo cho ta. Ngài nên xử lý Trần Vô Hối mới đúng. Tại sao lại đánh ta? Ta không những đánh ngươi mà còn muốn lấy mạng ngươi. Hàn Thiên Vương muốn lấy mạng Hùng ca. Tình huống gì vậy? Hàn Thiên Vương, người tỉnh ra thương nhất là Vương Hùng đó. Ngài tuyệt đối đừng kích động. Hàn Thiên Vương, ngài ít nhất cũng phải cho ta một lý do chứ. Bởi vì ngươi mù. Thủ tướng Bắc tỉnh Hàn Tinh Lan bái kiến Trần tiên sinh. Ta đã nói gì rồi? Hàn Tinh Lan này, ngay cả mặt mũi của tỉnh gia cũng không nể. Tỉnh gia chính là Long Tôn đấy. Chẳng lẽ là Trần Vô Hối thật sự quen biết Hàn Tinh Lan? Vương Hùng, bữa tiệc làm thịt cẩu mà ngươi tổ chức này khá là hợp cảnh đấy. Ngươi nói xem, rốt cuộc hôm nay kẻ bị làm thịt thật sự là con cẩu nào đây? Đóng cửa. Vâng. Vương Hùng, ngươi đã phạm tội mất mạng. Thiên đường có lối không đi, địa ngục không cửa cứ vào. Quỳ xuống chịu phạt là lựa chọn tốt nhất của ngươi. 3. Nhị thúc của Hùng ca là Long Tôn, Hàn Thiên Vương lại muốn chém lấy mạng hắn. Vậy hai chúng ta chẳng phải mất mạng chắc rồi sao? Chúng ta cầu xin được toàn thây đi. Dừng lại. Ta có kim bài miễn tử, ngươi không thể lấy mạng ta. Kim bài miễn tử do Long Vương đích thân ban tặng. Đúng vậy. Đây chính là Long Vương đích thân ban tặng kim bài miễn tử cho vương gia ta. Dựa vào kim bài này,
Cho dù phạm phải tội tày trời, ngươi cũng không có quyền lấy mạng ta. Trần tiên sinh, không ngờ Vương Hùng lại có kim bài miễn tử. Không ngờ Vương Thiên Tỉnh liều cả cái mạng có được kim bài miễn tử lại ở trong tay ngươi. Bởi vì ta là đích trưởng tôn của Vương gia, được coi trọng sâu sắc, cho nên lão gia tử đã ban kim bài miễn tử cho ta. Có nó rồi, kẻ nào lấy mạng ta tức là phạm tội bất tuân với Long Vương, ít nhất là cũng phải chịu tội mất mạng đấy. Nghiêm trọng hơn là phải diệt cả tộc. Có vẻ như ngươi muốn phụ đi lòng mong mỏi của gia đình. Đừng nói chuyện vô nghĩa nữa. Bây giờ ta có kim bài miễn tử, ai dám động vào ta? Vậy ngươi có biết người cho ngươi kim bài miễn tử đang ở chỗ nào không? Long Vương đã thoái ẩn. Làm sao tôi biết được ngài ấy đang ở đâu? Kim bài miễn tử phải dùng chiến công hiển hách để đổi về. Đó là thứ để giữ mạng, không phải là thứ để ngươi mang ra thể hiện. Chú hai của ta theo Long Vương đi tiêu diệt bọn man di phương Bắc, diệt Đông Doanh, công cọc kim bài miễn tử tượng trưng cho ân sủng của Long Vương. Cho dù là Long Tôn cũng không dám trái lạnh. Ai làm bậy đều phải mất mạng. Ngươi thật sự nghĩ rằng ta không dám động vào ngươi sao? Hàn Thiên Vương, nếu tôi là cô thì đã vội vàng hốt tên rác rưởi này đi rồi. Ngu si rốt nát, 50 cái tát. Vân Tuyết, Hàn Tinh Lan, ta có kim bài miễn tử. Ngươi dám đánh ta? Ngươi không sợ bị Chu Di cửu tộc sao? Đừng đánh nữa. Đừng đánh nữa mà. Đừng đánh nữa. Tôi sai rồi. Ngươi còn dám nói ta không dám động vào ngươi không? Dám. Dám động. Phục không? Phục. Tôi phục. Nể mặt tiểu tình không dễ gì mới có được kim bài miễn tử. Tha cho cậu ta một mạng. Tinh Lan, chúng ta đi thôi. Trần tiên sinh, có thể nán lại nói đôi lời không? Tại sao Hàn Thiên Vương lại nghe lời Trần Vô Hối như vậy? Chẳng lẽ hắn thật sự có lai lịch gì đó? Tôi vẫn đánh giá thấp anh ta rồi. Tiểu thư, đừng bận tâm. Lão Thái Quân đã lấy lại tứ hải lệnh của cô rồi. Chức tổng giám đốc của cô cũng bị đình chỉ. Giờ phải làm sao đây? Bây giờ nhà họ Vương đang đi lên, e rằng chỉ có Long Vương đích thân đến mới có thể thay đổi quyết định của Lão Thái Quân. Nhưng Long Vương sao có thể đứng ra bảo vệ một cô gái như tôi? Có thể nói được chưa? Là chuyện gì? Long Vương đại nhân, Vương Hùng đắc tội với ngài. Tại sao ngài lại không lấy lại kim bài miễn tử và xử tử hắn? Hắn chỉ là tên công tử bột của Vương gia. Vương Thiên Tỉnh nhiều năm như vậy, phục vụ đất nước, tận trung vì nước, cứ coi như cho hắn một chút mặt mũi đi. Long Vương đại nhân, Đàm Long Tôn biết ngài sắp đến Bắc Tỉnh, đã nhờ tôi dâng lên ngài thẻ Vương Chí Tôn của Đàm gia. Thẻ này có thể huy động hàng nghìn tỷ của Đàm gia, tận hưởng dịch vụ chăm sóc số 1 tại Bắc Tỉnh. Đàm gia ở Vân Châu có mở một tiệm trứng cá tầm Đàm gia, hương vị rất ngon. Nếu ngài rảnh, có thể đưa cô tôi đi nếm thử. Có lòng rồi. Thiên Cường dâng lên 2 viên kim cương lớn của châu Phi. Chúc mừng Lão Thái Quân thọ 70 tuổi. Tô Thiên Cường, chú nhỏ của Tô Nganh Hạ. Tô Lão Thái Quân, người nắm quyền Tô gia. Thiên Cường có lòng rồi. Lão Thái Quân thích đồ cổ. Thiên Văn đặc biệt mang đến một cái bát sứ thời Tống Thần Tông. Không biết dạy con. Bát sứ của ngươi, cầm đi. Nganh Hạ vẫn là vì quá trẻ. Con bé đã nhận ra sai lầm của mình rồi. Tiểu thư, sao người lại lơ đãng vậy? Lão Thái Quân và bọn họ đang nói về người đó. Trần Vô Hối vừa nãy gọi điện cho tôi nói hắn đến Kinh Đô rồi. Hắn đến Kinh Đô rồi sao? Nganh Hạ, còn không mau qua đây xin lỗi Lão Thái Quân đi. Nganh Hạ dâng lên hạ thủ ô trăm năm, chúc Lão Thái Quân phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Ta không thèm món quà nào ngươi tặng.
Ta chỉ hỏi ngươi, khi nào kết hôn với Vương Hùng? Lão Thái Quân, hôn nhân là chuyện quan trọng nhất đời người phụ nữ. Con không thích Vương Hùng. Xin Lão Thái Quân thu hồi mệnh lệnh. Ngành hạ, con trước nay vẫn thông minh, gia tộc cũng giao cho con trọng trách. Thế nhưng bây giờ con lại hết lần này đến lần khác vi phạm ý nguyện của gia tộc. Thật sự khiến ta quá thất vọng rồi. Thân là con cái gia tộc thì nên suy nghĩ vì lợi ích gia tộc. Cho dù là hôn nhân của con cũng không thể để con tùy ý làm càn. Vì lợi ích gia tộc, các người nhất định phải ép tôi gả cho người mình không thích, hủy hoại hạnh phúc của tôi sao? Ngành hạ, sao con lại nói chuyện với Lão Thái Quân như vậy? Lão Thái Quân, chúc mừng. Xin chúc mừng. Nào, mang quà lên đây. Lão Thái Quân, đây là nhân sâm ngàn năm của trường Bạch Lĩnh, có giá mà không có thị trường. Chúc mừng Lão Thái Quân thọ 70 tuổi. Đa tạ Hùng thiếu. Hùng thiếu có lòng rồi. Hôm nay tôi đến đây, thứ nhất là chúc thọ Lão Thái Quân, thứ hai là cùng Nganh hạ xác định ngày cưới. Ai muốn cùng anh xác định ngày cưới? Lão Thái Quân, mở ra xem. Vương Hùng tôi xin dâng 2 viên Dã Minh Châu Đông Hải, 1 bình hoa đời đường, 1 biệt thự Thủy Vân Yên ở Kinh Đô làm sính lễ. Mong Lão Thái Quân làm chủ, gả Nganh hạ cho tôi. Tốt, tốt. Chuyện hôn sự này lão thân ta làm chủ rồi. Ngày 18 tháng này là một ngày hoàng đạo cát tường. Hôn lễ của con và Nganh hạ sẽ định vào ngày đó. Tôi không đồng ý chuyện hôn sự này. 4 ngày sau, nhị thúc của tôi, Vương Thiên Tỉnh, sẽ thăng cấp Long Tôn. Đến lúc đó, Vương gia chúng tôi sẽ trở thành gia tộc đứng đầu kinh đô. Tô Nganh hạ, Vương Tô hai nhà lúc này liên hôn. Đối với Tô gia mà nói, có thể lên một tầng cao mới. Ngược lại, Tô gia các người mất đi sự che chở của Vương gia chúng tôi, sẽ suy tàn ngay. Cũng chưa biết chừng. Nganh hạ, cô chắc chắn không muốn sao? Nganh hạ, nếu con cố chấp làm theo ý mình, không mang lợi ích gia tộc, nhất mạch các người sẽ bị vĩnh viễn trục xuất khỏi gia tộc, đời đời không được quay về kinh đô. Nganh hạ, con còn không mau đồng ý đi. Lẽ nào con nhất định phải thấy chúng ta bị trục xuất khỏi gia tộc con mới vui sao? Nganh hạ, con hãy phát lòng từ bi đi. Đừng cố chấp làm theo ý mình nữa, bằng không thì cả nhà chúng ta sẽ bị con hại mất mạng. Ngày 18 tháng này, Hùng thiếu sẽ cưới Nganh hạ về nhà. Vương Tô liên hôn, kết mối lương duyên trăm năm. Chuyện này cứ thế định đoạt. Ai còn có ý kiến khác không? Chuyện này tôi có ý kiến khác. Anh là ai? Lão Thái Quân. Hắn chính là tên thợ sửa xe ở Vân Châu, Trần Vô Hối. Ngươi chính là Trần Vô Hối. Trần tiên sinh, sao anh lại đến tiệc thọ của Lão Thái Quân? Tiệc thọ của Lão Thái Quân, tôi thứ nhất là đến chúc thọ, thứ hai là đến Tô gia cầu hôn. Trần Vô Hối ơi là Trần Vô Hối, tôi thật sự bội phục anh, cái dũng khí cuồng vọng ngu dốt này. Ở Vân Châu, anh có Hàn Tinh Lan chống lưng cho anh, nhưng đến kinh đô rồi, con hồ ly tinh kia của anh cũng không dùng được nữa đâu. Vương Hùng, quá tam ba bận. Nếu mày còn dám chọc giận tao thêm lần nữa, Vương Thiên Tỉnh cũng không giữ được mày đâu. Lại còn quá tam ba bận. Ở kinh đô, Vương gia tao chính là trời. Hôn ước của tao và Tô Nganh hạ là do cả Tô gia trên dưới thúc giục cô ta gả cho tao. Tao có thể không cưới. Mày hỏi cả Tô gia trên dưới xem, họ có đồng ý không gả không?
Mày cái thằng dựa dẫm vào đàn bà, thợ sửa xe vô cùng hèn hạ. Lấy cái gì mà đòi tranh giành đàn bà với tao? Hùng ca, em biết hắn dựa vào cái gì rồi? Dựa vào việc hắn biết sửa xe đạp. Dựa vào việc hắn biết liếm đấy. Đúng vậy, dù sao cái lưỡi của thằng phế vật này có thể cứng có thể mềm, rất được phụ nữ ưa thích mà. Trần Vô Hối, mày thật sự dám đến sao? Bẩm lão thái quân, tên này ấy chính là thằng phế vật bị con hủy hôn đây. Hắn ấy đúng thật là một kẻ ăn bám vô dụng. Hắn ngay cả con còn không xứng, làm sao có thể xứng với Tô đại tiểu thư được? Trần Vô Hối, mày ở Vân Châu giả vờ quen thói rồi sao? Đến nỗi không biết mình là ai nữa rồi. Kinh đô này là nơi ngọa hổ tàng long đấy. Mày cái thằng phế vật này còn chạy đến đây làm trò cười nữa. Đúng là cười mất mạng tôi rồi. Trần Vô Hối, cậu và Nganh Hạ không hợp. Cậu từ đâu đến thì về lại đó đi. Lão thái quân, chuyện hôn sự của tôi và Nganh Hạ là do mẫu thân hai bên định đoạt. Tôi đến đây với thành ý. Hay là ngài nghe thử thành ý của tôi thế nào nhé? Tôi cho cậu mặt mũi sao? Thành ý của cậu, cậu có biết Tô gia là tồn tại như thế nào không? Trần Vô Hối, tôi là mẹ kế của Nganh Hạ. Tôi nói rõ cho cậu biết. Cóc ghẻ không thể nào thật sự ăn được thịt thiên nga đâu. Cậu tự xem sính lễ của Hùng thiếu gia đi, không phải đồ cổ thì là Dã Minh Châu. Cậu một thằng thợ sửa xe, lấy cái gì mà so với Hùng thiếu gia? Trần Vô Hối, anh về trước đi. Chúng tôi sẽ liên lạc lại sau. Đi. Cô nghĩ hắn còn cơ hội đi sao? Lão thái quân, hắn không phải nói hắn và Tô Nganh Hạ có hôn ước sao? Hôm nay ngay trước mặt tôi bảo Tô Nganh Hạ hủy hôn với hắn đi. Hắn không phải rất biết liếm sao? Tao muốn cho hắn biết, từ hôm nay trở đi, phụ nữ trên thế giới này hắn sẽ không cưới được một ai cả. Tô tiểu thư sẽ không làm vậy đâu. Cậu tưởng cô ấy giống cặp mẹ con thiển cận này sao? Sẽ không. Trên đời này không có gì là không thể cả. Nếu có thì chỉ là chưa đủ con bài mặc cả thôi. Hôm nay Bạch Y Long Vương giá lâm kinh đô, không biết Tô gia có muốn bái kiến Long Vương không nhỉ? Cái gì? Bạch Y Long Vương thật sự muốn đến kinh đô sao? Chuyện này thật 100%. Nghe nói Bạch Y Long Vương đã quy ẩn rồi, sao lại đột nhiên xuất hiện ở kinh đô được? Nhị thúc của tôi sắp thăng cấp Long Tôn rồi. Long Vương đương nhiên là đến tham dự bữa tiệc thăng chức của nhị thúc tôi. Long Vương đại nhân đích thân đến kinh đô, bất kể gia tộc nào nhận được sự ưu ái của ngài ấy đều chắc chắn sẽ một bước lên mây. Cho nên chỉ cần hôm nay Tô Nganh Hạ và tên phế vật này hủy hôn, tôi có thể vì Tô gia các người tiến cử Long Vương. Cái giá này đủ không? Đủ rồi. Chuyện này liên quan đến cơ nghiệp ngàn năm của Tô gia chúng ta. Nganh Hạ, con chỉ cần còn mang họ Tô thì hãy mau chóng làm theo đi. Nganh Hạ, con còn chờ gì nữa? Tô gia chúng ta sinh con nuôi con không dễ dàng gì. Lẽ nào con chỉ vì tên thợ sửa xe này mà chôn vùi tiền đồ của Tô gia chúng ta sao? Con nhìn những người bên cạnh con xem, chúng ta đều mang trong mình dòng máu giống như con vậy. Lẽ nào con muốn chúng ta phải quỳ xuống cầu xin con sao? Vương Hùng, ngươi thật sự nghĩ rằng ngươi có thể giúp Tô gia tiến cử trước mặt Long Vương sao? Chú hai tôi chính là Long Tôn, có vấn đề gì sao? Chú hai ngươi cũng biết đó là chú hai ngươi chứ không phải ngươi. Ta nói rõ cho ngươi biết, Long Vương nhìn thấy ngươi rất phiền. Người mà ngươi tiến cử chỉ khiến ngài ấy không vừa mắt mà thôi. Sao ngươi biết? Bạch Y Long Vương nhìn thấy ta sẽ rất phiền chứ? Bởi vì ta chính là Bạch Y Long Vương. Ngươi nói gì? Ngươi nói ngươi là Bạch Y Long Vương sao? Đúng vậy.
Bây giờ ngươi còn cho rằng ngươi có thể giúp Tô gia tiến cử với ta sao? Bạch Y Long Vương uy chấn tứ hải, ngươi lại dám mạo danh Long Vương. Ngươi thật sự không sợ bị Chu Di cửu tộc sao? Kẻ tiểu nhân nhảy nhót. Ta nói ta phải thì là phải. Có cần phải kích động như vậy không? Trần Vô Hối mạo danh Long Vương, Tô gia các người còn không mau chóng bắt hắn lại? Lẽ nào là muốn cùng hắn chôn thây sao? Trần tiên sinh, Long Vương là công thần của quốc gia, ngài đừng đùa giỡn với mọi người nữa. Trần Vô Hối, người mạo danh ai cũng được, nhưng không thể mạo danh Long Vương. Nếu như ngươi là Long Vương, vậy thì ta sao có thể hủy hôn với ngươi chứ? Sở Vân Thiển ta chẳng phải là một kẻ có mắt như mù sao? Ngươi tưởng ngươi không mù sao? Thật là điên rồi, quả thực là điên rồi. Tô Nganh Hạ, kẻ này gan to tày trời, lại dám mạo danh Long Vương, đã phạm tội tày trời. Hôm nay nhất định phải hủy hôn với hắn, để tránh liên lụy đến Tô gia chúng ta. Tô tiểu thư, ta đã làm rõ thân phận rồi, không có bất kỳ ai có thể ép buộc cô hủy hôn. Đương nhiên, trừ khi chính cô không muốn gả cho ta. Chuyện này ngươi không cần hỏi Tô Nganh Hạ nữa rồi. Bây giờ sẽ lấy mạng ngươi. Lấy mạng ta? Chỉ bằng ngươi sao? Ngươi được vương gia ta trọng dụng đâu. Nhiếp Nam Thiên có mặt. Dựa vào tôi thì không được, nhưng vương gia chúng tôi trọng dụng Nhiếp Nam Thiên, là cường giả tông sư. Lấy mạng ngươi dễ như lấy mạng chó. Cường giả tông sư chỉ là con kiến hôi mà thôi. Hùng ca, Nhiếp Nam Thiên, ngươi còn chờ gì nữa? Nhiếp Nam Thiên, người của vương gia, lấy mạng hắn cho ta. Nạp mạng đi. Sao có thể chứ? Sao ngươi có thể nắm được tay ta? Nhiếp tông sư, ông đang làm gì vậy? Mau đứng dậy đi, lấy mạng hắn cho ta. Thiên Vương, cao thủ cấp Thiên Vương. Sao có thể thế này? Hắn trẻ như vậy, nội tạng của ngươi đã nát bấy rồi. Nếu không kịp thời xử lý thì ngày này năm sau chính là ngày giỗ của ngươi. Đừng lãng phí thời gian ở đây nữa. Thiên ngoại hữu thiên, tôi chịu thua rồi. Nhiếp Nam Thiên, ngươi đợi ta một chút. Ngươi muốn đi cũng được. Vậy thì để lại. Hai ngón tay đi. Ngươi dám sao? Nhị thúc của ta chính là Vương Thiên Tỉnh, ông ấy sẽ không tha cho người đâu. Trần Vô Hối, ngươi bây giờ dừng tay vẫn còn kịp. Nếu không thì sao? Ta nói cho ngươi biết, người mà Vô Hối ta muốn động vào, không ai có thể bảo vệ được. Nhớ kỹ, không ai cả. Ngươi thật sự dám làm vậy sao? Quá ghê tởm rồi. May mà ta đã sớm hủy hôn với ngươi, nếu không thì ngươi chẳng phải sẽ giày vò ta sao? Giày vò ngươi? Ngươi không có cơ hội đâu. Cút ngay cho ta. Trần Vô Hối, ngươi chờ đó. Ta sẽ lấy xương, lấy thịt ngươi. Ngươi chờ đó cho ta. Trần tiên sinh, ngài mau đi đi. Tôi đã bảo Vân Thu mua vé máy bay cho ngài rồi. Đi ra nước ngoài trốn đi. Tô tiểu thư, có nguyện ý gả cho tôi không?
Đây là Long Vương giới. Người đeo chiếc nhẫn này có thể hiệu lệnh khắp thiên hạ, Bạch Y Long Kỵ không ai dám không tuân theo. Tôi lấy chiếc nhẫn này làm sính lễ, bảo vệ Tô gia cô vạn đời phồn vinh. Ngành hạ, cầu hôn xong rồi. Tôi còn có chút chuyện cần xử lý. Lát nữa chúng ta bàn bạc xem khi nào kết hôn. Ngành hạ, chẳng lẽ hắn thật sự là Bạch Y Long Vương sao? Tô gia ta lại có tạo hóa như vậy sao? Hắn là cái thá gì mà Bạch Y Long Vương chứ? Tôi thấy chiếc nhẫn này chắc chắn là giả. Sao có thể thế này? Từ sau khi Long Vương ẩn lui, rất nhiều kẻ tiểu nhân giả mạo Long Vương. Hơn nữa, loại long giới này trên vỉa hè có rất nhiều hàng nhái. Tỉnh ra sắp tấn thăng Long Tôn rồi. Nếu Trần Vô Hối thật sự là Bạch Y Long Vương, vậy Hùng Thiếu sao lại xảy ra xung đột với hắn chứ? Tôi thấy chiếc nhẫn này 8-9 phần là từ cái sạp vỉa hè mà mua về. Lão Thái Quân, sau khi Trần Vô Hối đánh bị thương Hùng Thiếu, lập tức bỏ chạy rồi, chắc là sợ rồi. Mình phải lập tức vạch rõ ranh giới với hắn. Nói đúng, thằng nhóc này tuy có chút võ công nhưng điên cuồng vô cùng, là một quả bom hẹn giờ. Ngành hạ, lập tức đoạn tuyệt mọi quan hệ với hắn. Chiếc nhẫn rách nát kia thì vứt đi đi. Trần Vô Hối đáng mất mạng, dám lấy nhẫn giả lừa chúng ta. Cha, mẹ, mộ cha mẹ Trần Vô Hối. Vô Hối hôm nay đến lập bia mộ cho cha mẹ để làm tròn đạo hiếu. Giờ đây con trai của cha mẹ đã trở thành Long Vương, không lâu nữa sẽ cưới con dâu cho cha mẹ. Cha mẹ ở dưới Cửu Tuyền đã có thể an nghỉ rồi. Long Vương đại nhân, lão gia và phu nhân nếu biết ngài có thành tựu ngày hôm nay cũng nhất định sẽ cảm thấy an lòng. Song thân ta gặp tai nạn xe cộ qua đời, 10 năm chưa thể làm tròn đạo hiếu với họ, là sự tiếc nuối cả đời của ta. Ba mẹ, đợi con cưới ngành hạ xong sẽ định cư ở kinh đô, sau này sẽ thường xuyên đến thăm ba mẹ. Hùng Thiếu, đây chính là mộ của ba mẹ Trần Vô Hối. Đúng là cái đồ hình người dặn chó. Trần Vô Hối, mày không phải rất ngông cuồng sao? Hôm nay tao sẽ cho ba mẹ mày trở thành cô hồn dã quỷ, sau đó sẽ đi nghiền xương cốt mày thành cho bụi. Đường Long, đặt thuốc nổ. Vâng. Chúng mày mất mạng rồi, đều không được yên ổn. Cái này không thể trách tao được. Muốn trách thì trách chúng mày đã sinh ra Trần Vô Hối. Ban ngày ban mặt, hình như có ai đó đang nổ cái gì, gây ra động tĩnh lớn như vậy. Đi tra xem là chuyện gì. Vâng. Lại đây, lấy cho cốt ra đây, tao muốn rắc nó vào thùng rác. Lại tìm cho tao 2 con chó, một đực một cái, mặc quần áo của ba mẹ hắn lên rồi giễu phố. Đã tra ra rồi, mộ của ba mẹ ngài bị người ta cho nổ rồi. Cái gì? Trần Vô Hối, nhìn đây, chó đực Trần Tông, chó cái Ngô Phượng, đúng không? Trần Vô Hối, bây giờ lấy cho cốt ba mẹ mày, đổ như rác. Thấy chưa? Đây là tiếng gì? Không hay rồi, xung thiên hiệu. Đây là hiệu lệnh tập kết của Bạch Y Long Kỵ. Phong hỏa, có người đã đốt phong hỏa. Không chỉ đốt phong hỏa, mà còn dương cao vương kỳ, thổi xung thiên hiệu, đốt phong hỏa, treo vương kỳ. Đây là xảy ra chuyện lớn gì rồi? Một lá vương kỳ xuất hiện, nửa bầu trời nhuốm máu. Không tốt. 2 lá vương kỳ xuất hiện, xương trắng chất thành núi. 3,
Ba lá vương kỳ xuất hiện. Trong ngàn dặm không ai sống sót. Đây, rốt cuộc là ai đã khiêu khích Long Vương? Ai là người đã khiêu khích Long Vương? Hôm nay bầu trời ở kinh đô có sập xuống không? Có chuyện gì mà ồn ào thế? Đây hẳn là Long Vương đang đến với chú hai của tôi, mừng đại lễ. Long Vương dành cho tỉnh gia. Đương nhiên, hôm nay là ngày chú hai của tôi được thăng chức lên làm Long Tôn. Long Vương tập hợp các bạch y long kỵ. Chắc hẳn ngày ấy đến để chúc mừng chú hai của tôi. Treo ba lá vương kỳ. Đây là dấu hiệu của khai quốc chiến. Long Vương cho Vương Long Tôn khai quốc chiến. Không thể nào chứ. Cái gì mà khai quốc chiến? Đây là quốc lễ. Điều này chứng tỏ Long Vương rất coi trọng chú hai của ta. Tỉnh gia là nguyên khí của quốc gia. Tất nhiên chúng ta phải sử dụng quốc lễ này. Cũng không biết cô gái nhà ai, thật là có phước, có thể được gả cho Hùng ca nhà tôi. Hôm nay thực sự là một ngày may mắn gấp 3. Được rồi, đi vào trong. Hôm nay đúng là may mắn gấp 3. Đầu tiên là tôi đã cho nổ tung mộ của cha mẹ Trần Vô Hối. Hai là lễ thăng chức của chú hai của tôi. Bây giờ Long Vương còn chúc mừng ông bằng quốc lễ. Vương gia của tôi đúng là đại thịnh mà. Cái gì? Anh đã cho nổ tung ngôi mộ của cha mẹ Vô Hối sao? Cho nổ mộ tính là gì? Tôi còn lấy tro cốt của cha mẹ Trần Vô Hối vứt vào thùng rác, còn cho cẩu mặc đồ của cha mẹ hắn để diễu hành, đồng thời cho Trần Vô Hối nhận lại. Đôi cha mẹ tốt này, anh quá đáng lắm rồi. Sao anh có thể làm vậy với người đã mất chứ? Đây là quá đáng sao? Tao còn có thể quá đáng hơn nữa kìa. Không chỉ có người mất mạng, bất kỳ ai có liên quan đến Trần Vô Hối, tất cả phải mất mạng. Ngành hạ, Hùng Thiếu và Trần Vô Hối là không mất mạng sẽ không ngừng lại. Sau này con tuyệt đối không được dây dưa gì đến Trần Vô Hối nữa. Ngành hạ, theo ý của Hùng Thiếu đi. Nếu chúng ta còn có bất kỳ quan hệ nào với Trần Vô Hối nữa, Tô gia chúng ta sẽ không thoát khỏi diệt vong. Ngành hạ, Hùng Thiếu có ý muốn trả thù mãnh liệt. Chuyện này lại xảy ra ở bữa tiệc thọ yến của ta. Nếu hắn vẫn muốn cưới con phải biết điều một chút. Chỉ có như vậy, Tô gia của chúng ta mới có thể thoát khỏi kiếp nạn này. Những bạch y long kỵ ở đâu? Có thuộc hạ. Có kẻ xúc phạm vong linh cha mẹ ta, không để cha mẹ ta luân hồi. Kẻ này phải bị xử lý thế nào? Diệt trừ. Diệt trừ. Vậy thì huyết tẩy nhất mạch nhà Vương Hùng. Nếu có kẻ nào dám cản đường, lấy mạng không tha. Lấy mạng không tha. Lấy mạng không tha. Ba, con đã cho nổ mộ của cha mẹ Trần Vô Hối rồi, và giải cho cốt của chúng tung bay rồi. Con súc sinh đó dám làm con trai ta bị thương. Vương Thiên Vân, ba Vương Hùng, đáng đời cha mẹ hắn phải chịu báo ứng này. Ngón tay Hùng Nhi bị phế khiến lòng ta đến giờ vẫn còn đau. Cha của Hùng Nhi, Lý Lan, mẹ Vương Hùng, chúng ta nhất định phải khiến tên Trần Vô Hối đó tan xương nát thịt mới được. Chắc chắn là chạy rồi. Chúng ta gửi video sỉ nhục cha mẹ hắn cho hắn. Hắn sợ đến mức không dám hó hé nửa lời. Chắc chắn đã sợ vỡ mật rồi. Chạy sao? Chỉ cần còn ở dưới gầm trời này, sẽ không có đường sống cho hắn. Các ngươi đều nghe thấy rồi chứ? Trần Vô Hối, hắn sợ rồi. Phục rồi. Ta đã sỉ nhục cha mẹ hắn như vậy rồi, hắn vẫn không dám xuất hiện. Nếu bây giờ hắn xuất hiện trước mặt ta, chắc chắn sẽ sợ đến mức quỳ xuống cầu xin tha mạng. Để ai quỳ xuống hả súc sinh? Trần Vô Hối, sao ngươi dám đến đây? Ta đến lấy mạng ngươi, lấy mạng cha mẹ ngươi, lấy mạng cả tộc ngươi. Trần Vô Hối, hôm nay là tiệc thăng chức của nhị thúc ta, ngươi dám làm càn ở đây? Vương Thiên Tĩnh phải không? Nếu hắn dám ngăn cản một chút thôi, ta sẽ lấy mạng cả hắn. Đủ rồi. Trần Vô Hối, ngươi lấy ngón tay con ta, lại còn đến tiệc thăng chức của nhị đệ ta làm càn. Ngươi thật sự rất to gan. Ngươi chính là cha của Vương Hùng phải không? Đúng vậy, ta là gia chủ Vương gia. Vương Thiên Vân, nuôi mà không dạy là lỗi của cha. Con trai ngươi mất hết nhân tính, ngươi cũng khó thoát khỏi trách nhiệm. Ngươi chẳng qua chỉ là mồ mả cha mẹ bị đau, hài cốt bị vứt bỏ, nhưng ngón tay con trai ta lại mất đi. Nếu ta là ngươi, bây giờ quỳ xuống cầu xin tha mạng,
ta còn có thể giữ lại cho ngươi một cái xác toàn thây. Tiểu súc sinh, ngươi dám làm con ta bị thương. Trần Vô Hối, ngươi vậy mà thật sự dám lấy mạng người. Hắn là gia chủ của Vương gia đó. Người đâu? Người của Vương gia ta đâu rồi? Lên đi. Ta đã nói trước khi đến rồi, ta phải diệt cả tộc ngươi. Còn ai nữa? Gọi bọn họ ra đây chịu mất mạng cùng đi. Nhị thúc ta sắp đến rồi. Ông ấy sẽ báo thù cho chúng ta. Ngươi cứ chờ mất mạng đi. Hôm nay ta sẽ cho ngươi mất mạng trong tuyệt vọng. Mau gọi tên khốn Vương Thiên Tỉnh đến đây. Trần Vô Hối, dám lấy mạng người giữa chốn đông người, phá hoại Long Tôn đại điển như vậy, quả thực là điên rồi. Tô Nganh Hạ, ngươi xem đi. Đây chính là người đàn ông ngươi tìm đấy. Nhưng Vương gia làm thật sự quá đáng. Nếu không phải bọn họ sỉ nhục Vô Hối như vậy, hắn cũng sẽ không đến mức lấy mạng người. Không chỉ có nhị thúc ta, hôm nay Long Vương hiển linh, dùng quốc lễ đãi nhị thúc ta. Lát nữa gặp nhị thúc của ta và Long Vương, ngươi chắc chắn phải mất mạng. Quốc lễ, treo vương kỳ, đó là khai quốc chiến. Vương Hùng, Vương gia các ngươi nếu có thể mất mạng dưới toàn bộ Long Kỵ chúng ta, cũng coi như là vinh quang của các ngươi. Ngươi ăn nói bậy bạ, ta cóc tin. Ai dám cản rỡ trong đại điển của ta? Nhị thúc, người mau cứu cháu. Ba mẹ cháu đều bị súc sinh này lấy mạng rồi. Người mau giúp cháu báo thù. Lão Thái Quân tỉnh ra đến rồi. Chúng ta cũng phải thể hiện thái độ chứ, bằng không Tô gia chúng ta cũng sẽ máu chảy thành sông. Tỉnh ra, là thằng nhóc này phát điên. Không liên quan đến Tô gia chúng tôi. Không liên quan đâu. Đại ca, đại tẩu đều mất mạng rồi. Vương Thiên Tỉnh, Long Tôn của Bạch Y Long Kỵ. Long Vương, Long Vương thứ tội. Cái gì? Hắn vậy mà thật sự là Long Vương? Hắn là Long Vương? Chuyện này không thể nào. Hắn không thể là Long Vương. Vương Thiên Tỉnh, hắn đã lấy mạng cả đại ca và đại tẩu của ngươi. Ngươi mau đánh mất mạng hắn đi. Hắn làm sao có thể là Long Vương? Nếu hắn là Long Vương, vậy việc tôi hủy hôn với hắn chẳng phải tôi sẽ là trò cười lớn nhất trên đời này sao? Trần Vô Hối, ngươi mau nói cho mọi người biết, ngươi không phải Long Vương. Ngươi chỉ là một tên sửa xe bình thường, đúng không? Tất cả đều là nói dối. Đây không phải sự thật. Đây không phải sự thật. Không biết Vương gia ta đã đắc tội gì với Long Vương, khiến ngài nổi giận đến vậy. Cháu trai tốt của ngươi đã cho nổ mộ cha mẹ ta, ném cho cốt của họ vào thùng rác. Ngươi nói xem, nên xử lý thế nào? Vương Thiên Tỉnh, Long Vương nể mặt ngươi, đã nhẫn nhịn cháu trai ngươi hết lần này đến lần khác. Không ngờ hắn lại mất hết nhân tính. Hôm nay nếu ngươi không cho Long Vương một lời giải thích, toàn thể Long Kỵ chúng ta sẽ cho ngươi một cái kết đấy. Nhị thúc, hắn thật sự là Long Vương sao? Nhị thúc, ngươi có phải nhầm rồi không? Nhị thúc, người cứu cháu đi. Người mau cầu xin Long Vương đi. Lần này cháu thật sự biết lỗi rồi. Đúng vậy, nhị thúc, chẳng phải chúng ta có kim bài miễn tử sao? Người mau dùng đi. Súc sinh, kim bài miễn tử là Long Vương ban cho ta. Ta sao có thể dùng nó để cản đao của Long Vương cho ngươi? Ngươi dám xúc phạm vong linh cha mẹ Long Vương, người thiên hạ sao có thể dung thứ cho ngươi? Long Vương, tôi vạn lần không ngờ nhà tôi lại có súc sinh như vậy. Thẹn với ơn sâu của Long Vương, tôi xin dùng mạng mình để tạ tội. Thôi, quả thật ngươi cũng không biết chuyện, nhưng cũng là quản lý không nghiêm. Ngươi hãy cởi giáp về quê đi. Tất cả những người Vương gia tham gia vào chuyện này lấy mạng sạch. Đa tạ Long Vương.
Long Vương, không, vô hối. Cháu rể tốt của bà, cháu và Nganh Hạ, khi nào kết hôn vậy? Các cháu mau kết hôn đi, bà còn chờ để bế chất nữa. Đúng, sinh 2 đứa nhé. Không đúng, sinh 10 đứa luôn. Nganh Hạ, chúng ta đi bàn chuyện ngày cưới. Được. Nửa năm sau, Long Vương kết hôn rồi. Cô dâu là tôi,